Xin chào các anh em của Mọt Game. Trang viên bị ma ám luôn là đề tài thú vị trong những câu chuyện kinh dị ta thường kể ở trại hè. Và hôm nay, Mọt sẽ mang đến cho các anh em một tựa game thú vị mang tên Sunshine Manor, kể về một trang viên bị bỏ hoang sau khi người chủ hóa điên và tàn sát tất cả những người có mặt tại đó. Chúng ta sẽ theo chân cô bé Ada tiến vào trang viên của MC nổi tiếng Aiken để điều tra bí ẩn về những gì đã diễn ra tại nơi này, dần vén mở bức màn bí ẩn về sự bỏ hoang của căn biệt thự xa xưa. Sunshine Manor là tựa game RPG do Fossil Game phát hành. Trò chơi sở hữu đồ họa 8-bit với lối chơi đơn giản và âm nhạc bắt tai. Tuy được xếp vào hàng game kinh dị, nhưng trong Sunshine Manor lại không hề có bất kỳ những cảnh hù dọa hay âm thanh đáng sợ nào cả. Sự đáng sợ trong trò chơi được lột tả qua những hình ảnh 8-bit đơn giản, chẳng hạn như cái đầu bị bổ làm đôi hay bụng bị xé ra với nội tạng tung tóe. Tuy không kích thích thị giác đến mức làm anh em phải bỏ cơm, nhưng cũng đủ để làm chúng ta phải rùng mình vì sự rùng rợn tương phản với sự đơn giản vốn hiện đại bên trong trò chơi. Câu chuyện trong Sunshine Manor mở đầu bằng cảnh một người đàn ông tên Aiken đang kết thúc buổi quay phim cho chương trình Sunshine Hours. Vì tỷ suất xem đài hiện tại giảm nên ông chủ đã gọi Aiken đến và đe dọa nếu tình hình này cứ tiếp diễn thì tuần sau ông ta sẽ đuổi việc Aiken. Nghe thấy mình sắp mất việc, Aiken buồn bã ra về. Trên đường đi, ông ghé vào túp liều của bà thầy bói Jumana để tìm cách thay đổi vận may. Jumana hứa sẽ giúp ông. Nhờ vậy mà sự nghiệp của Aiken lên như diều gặp gió và ông ta trở thành một ngôi sao cực kỳ nổi tiếng lúc bấy giờ. Nhưng có vay thì phải có trả. Để đổi với danh tiếng của mình, Aiken phải chấp nhận bán linh hồn cho Jumana. Trong cơn cuồng loạn, Aiken bị linh hồn tà ác khống chế và tàn sát cả nhà. Trang viên Sunshine, nơi gia đình ông ở, cũng bỏ hoang từ đấy. Đêm Halloween kinh hoàng. Vào đêm Halloween năm 1980, cô bé Ada cùng hai người bạn là Betty và Wendy quyết định làm một chuyến thám hiểm trang viên Sunshine. Có lẽ do đã bị bỏ hoang từ lâu nên bên trong trang viên cũ kỹ ẩm mốc và chiếc đèn trên trần nhà cứ chớp tắt không ngừng làm cả ba cô bé sợ hãi. Ada định ra về nhưng Betty đã giữ cô lại, bảo rằng chỉ chơi chút thôi, không sao đâu. Nhưng còn chưa nói dứt câu thì cửa lớn của căn nhà đột nhiên đóng sầm lại. Betty và Wendy đã bị một bóng đen bí ẩn bắt đi. Khi bóng đen đó định xông đến bắt cả Ada thì bằng một cách kỳ diệu nào đó, cô bé đã đẩy lùi được kẻ bí ẩn đấy. Sau khi bóng đen biến mất, một hồn ma xuất hiện và bày tỏ sự ngạc nhiên vì Ada có thể đánh bại bóng đen kia. Nhưng càng ngạc nhiên hơn nữa là cô bé có thể nhìn thấy những hồn ma. Theo lời của hồn ma thì trong trang viên Sunshine giam giữ rất nhiều linh hồn. Nếu Ada có thể giải thoát cho họ thì họ sẽ giúp cô bé tìm lại được hai người bạn của mình. Trong phòng bếp, Ada chạm mặt linh hồn người đầu bếp của gia đình Aiken. Linh hồn người đầu bếp thậm chí còn chẳng nhận ra ông ta đã chết. Khi Ada ngỏ lời, ông đã nhờ cô bé tìm giúp ông ta một chiếc thìa đã mất. Ông ta bảo chỉ khi tìm thấy nó, ông ta mới nhớ được cách để tự giải thoát chính mình. Trong quá trình tìm lại chiếc thìa cho người đầu bếp, Ada đã ném rơi được một chiếc đồng hồ bị treo ở giữa nhà. Thành công nhặt được chiếc chìa khóa vàng, mở cửa một căn phòng bí mật. Bên trong căn phòng trưng bày 6 con mannequin. Và đây cũng là một trong những cơ chế của trò chơi. Năng lực của Ada sẽ thay đổi tùy vào bộ trang phục cô bé mặc trên người. Chẳng hạn như khi mặc bộ quần áo bình thường, Ada có khả năng đẩy lùi những thứ đến gần cô bé. Còn khi mặc bộ đồ robot bằng giấy bìa cứng, cô bé có thể phóng điện và kích hoạt nguồn điện trong trang viên. Và những bộ trang phục này có thể tìm được trong quá trình Ada khám phá trang viên Sunshine bí ẩn. Ada tìm khắp trang viên mà không thu được kết quả gì nên quay lại báo với người đầu bếp. Và được biết, có lẽ người thợ sửa xe của trang viên đã mượn chiếc thìa của ông. Nghe lời người đầu bếp, cô đi đến gara của trang viên thì tìm được một chiếc thìa bị giấu bên trong cốp xe. Sau khi đưa nó cho người đầu bếp, ông ta bắt đầu tỉnh táo và nhớ ra mọi chuyện, rồi kéo Ada sang một thế giới khác để nhờ cô bé giải thoát linh hồn đang bị giam giữ của ông. Đặt chân đến địa ngục phàm ăn. Thế giới mà Ada bị kéo đến trông hệt như một nhà bếp từ địa ngục. Những khúc xương và sọ người được để lăn lóc trên bàn, thấm đẫm máu, và linh hồn của vị đầu bếp thì đang bị treo lơ lửng trên cái nồi axit đậm đặc.
Ông ta kể với Ada rằng mình bị một con quỷ háo đói giam giữ ở đây. Chỉ khi nào Ada tìm được chìa khóa để giải thoát cho linh hồn của mình thì ông ta mới rời khỏi nơi này được. Ông ta nói thêm rằng Ada phải thật cẩn thận, bởi vì con quỷ đó dù không thể nhìn thấy nhưng lại có thể nghe được âm thanh từng cử động, dù chỉ là nhỏ nhất của Ada. Trong quá trình tìm kiếm chìa khóa, Ada sẽ gặp một chú chó đang trốn trong chiếc đầu lâu. Chẳng biết bằng cách nào đó chú chó này lại xuất hiện ở đây, nhưng Ada đã ngỏ lời rằng sau khi xong việc, cô sẽ đến mang chú chó rời khỏi nơi này. Trên đường đi, Ada phải né tránh những con quỷ đồ tể không đầu và những con quỷ nhỏ cầm nĩa muốn tấn công cô bé. Một con quỷ đồ tể với cái đầu còn nguyên vẹn nói rằng cô bé nên đến diện kiến chú quỷ của nơi này nếu không muốn bị gã vặt đầu như những con quỷ khác. Con quỷ cai trị nơi này là một gã mập mạp với cái bụng to đến mức sắp nứt ra, và hắn chỉ nằm ườn ra một chỗ chờ kẻ khác mang thức ăn đến cho mình. Con quỷ đó nói hắn quá lười và thỏa thuận với Ada rằng nếu cô bé tìm được thức ăn cho hắn sẽ đưa cô bé chiếc chìa khóa đang giam cầm linh hồn vị đầu bếp. Ada dễ dàng đánh bại một con quỷ khác và mang chiếc đùi lợn về cho chú quỷ. Sau khi ăn xong, chú quỷ lại bảo rằng bây giờ nó no rồi và hắn muốn ngủ một giấc, rồi dặn Ada đừng làm phiền trong lúc nó ngủ. Khi nào dậy hắn sẽ đưa chiếc chìa khóa cho cô bé. Không thể chờ được, Ada đã dùng phép thuật làm bụng của tên chú quỷ vỡ tung và ăn cắp chiếc chìa khóa hắn đang đeo trên cổ. Tên chú quỷ tham ăn bị đánh lén bất ngờ thì tức giận lao đến tấn công Ada. Nhưng cô bé đã nhanh hơn nên gã đành bỏ cuộc vì quá lười, quyết định mặc kệ cô bé mang chìa khóa đi cứu linh hồn người đầu bếp. Sau khi mở khóa giải thoát cho người đầu bếp, ông ta sẽ cảm ơn Ada. Con chó cô vừa gặp lúc trước cũng xuất hiện, và cả hai được linh hồn của vị đầu bếp đưa trở về thế giới thật để tiếp tục hành trình giải thoát cho 4 linh hồn vẫn còn mắc kẹt trong trang viên Sunshine. Phiêu lưu ở địa ngục thời trang. Quay về trang viên, Ada sẽ chạm mặt hồn ma người hầu gái đang dọn dẹp trong phòng ngủ. Tình trạng của cô hầu cũng giống hệt người đầu bếp. Cả hai đều không ý thức được rằng mình đã chết. Cô ta bảo rằng mọi thứ phải được dọn dẹp trước khi ngài Aiken quay về. Ada ngỏ ý giúp cô. Cô hầu đã đưa cho Ada một cây chổi và nói rằng khi nào dọn dẹp xong trang viên, hai người họ sẽ có thời gian để trò chuyện với nhau. Sau khi dọn sạch mớ rác rưởi trong trang viên Sunshine, Ada và cô hầu gái trò chuyện với nhau. Cũng nhờ vậy cô ta đã nhớ ra việc mình đã chết và đưa Ada đến nơi đang giam giữ linh hồn của ta. Người canh giữ địa ngục này là một người phụ nữ yêu thời trang. Bà ta ra lệnh cho cô hầu phải may cho mình những bộ quần áo mới mỗi ngày. Vì ghen tị với khiếu thẩm mỹ của cô hầu, bà ta đã giam cô vào trong chiếc lồng để cô chỉ có thể thiết kế quần áo cho một mình bà ta. Cô hầu nói rằng nếu Ada có thể mặc một chiếc áo đẹp hơn bà ta thì bằng một logic phi lý nào đó, có lẽ bà ta sẽ tức điên lên và thả cô hầu ra. Lần này cô hầu đã đề nghị sẽ giúp Ada bằng cách bảo cô bé hãy thu thập những món đồ cần thiết và mang đến đây. Cô sẽ may một bộ áo mới cho cô bé để khiêu khích chú quỷ. Trước khi Ada đi, cô hầu cũng dặn rằng cô bé hãy tỏ ra lịch sự trước mặt chú quỷ của nơi này, như vậy bà ta sẽ không làm hại Ada. Đúng như dự tính, khi Ada vừa ra khỏi nơi giam cô hầu thì đã bị quỷ nữ cai quản nơi này phát hiện. Bà ta gọi Ada lại, tra hỏi và giới thiệu mình tên là Vestasia. Dưới những lời nịnh nọt hết sức dễ nghe của Ada, Vestasia cảm thấy vui vẻ nên đã cho cô bé lảng vảng xung quanh khu vực này với điều kiện là không được chỏ mũi vào công việc của bà ta. Sau khi Ada tìm đủ vật dụng, bao gồm một chiếc kéo, một cuộn chỉ và một cây kim, cô hầu bắt đầu may cho Ada một bộ váy và bảo cô bé hãy mặc bộ váy này đi khiêu khích Vestasia. Nữ chú quỷ Vestasia sau khi nhìn thấy Ada ăn mặc đẹp hơn mình thì vô cùng tức giận. Bà ta bắt đầu gào thét rồi tấn công Ada, nhưng cuối cùng vẫn bị cô bé đánh bại. Ada xé cơ thể của Vestasia làm hai mảnh và nhặt được chìa khóa rơi ra từ xác mụ ta. Cô dùng nó để mở khóa lồng giam, thành công giải thoát cho linh hồn cô hầu. Lạc lối trong địa ngục âm nhạc. Sau khi trở về trang viên, Ada chạm mặt với linh hồn anh bồi bàn trong sảnh lớn. Và cũng như những lần trước, anh ta chẳng nhớ gì cả. Nhìn thấy Ada, anh chàng bồi bàn nhờ cô bé hãy tìm một đĩa hát mới để chuẩn bị chào mừng những vị khách sắp đến thăm trang viên.
Ada dễ dàng tìm được một chiếc đĩa nhạc cổ điển và mang đến cho anh chàng bồi bạn. Sau đó nói với anh ta sự thật rằng anh ta đã qua đời. Anh chàng bồi bạn cũng dần nhớ lại mọi việc và ngỏ lời nhờ Ada hãy đến thế giới bên kia để cứu Lydia, người con gái mà anh yêu và đã bị một thứ gì đó bắt đi mất. Tại thế giới bên kia, linh hồn của chàng bồi bạn bị trói chặt, còn linh hồn Lydia, người yêu của anh, thì bị giam trong một chiếc hộp nhạc. Chủ nhân của nơi này là một con quái vật da xanh với 2 bím tóc vàng và ăn mặc y hệt như một đứa bé mới lớn. Con quái vật nói rằng chiếc hộp nhạc giam giữ Lydia là đồ chơi của nó và từ giờ không ai được phép cướp chiếc hộp này khỏi tay nó. Ada đã làm con quái vật mất cảnh giác và thành công giải thoát Lydia. Tuy nhiên, cả hai lại không thể chạy khỏi nên Lydia vẫn bị bắt lại. Ada cảm thấy cách đánh bại con quái vật không khả thi nên cô bé đã tìm kiếm xung quanh căn phòng và tìm thấy con búp bê đã mất của con quái vật. Sau khi được trao lại búp bê, quái vật tỏ ra hài lòng nên thả Lydia và chàng bồi bạn để cặp đôi yêu nhau cuối cùng cũng đoàn tụ với nhau. Nó cũng đưa Ada trở về thế giới cũ. Trong lúc này, tại trang viên Sunshine, 2 bóng người bí ẩn mang 2 chiếc mặt nạ khóc và cười đang đứng trò chuyện trên một đài tế lễ bí ẩn nằm sâu trong trang viên. Qua cuộc đối thoại của chúng, ta biết được rằng sự xuất hiện của Ada và việc cô giải cứu các linh hồn bị giam giữ tại nơi đây đã làm pháp trận không thể hoạt động bình thường và phá hỏng kế hoạch của chúng. Vậy nên chúng muốn ngăn Ada lại trước khi kế hoạch bị phá hủy hoàn toàn. Lúc này, ta sẽ thấy cảnh một bóng đen bí ẩn săn đuổi Ada gắt gao. Nó còn mọc 2 cái chân của loài côn trùng để có thể tấn công cô bé bất cứ lúc nào. Cuộc gặp gỡ tại ống thoát nước. Khi Ada quay lại trang viên Sunshine thì nơi này đã bị mạng nhện và những tổ nhện vây kín. Cô bé chạm mặt hồn ma của người thợ sửa ống nước trong toilet. Anh ta nhờ cô bé sửa giúp những cái ống nước đã bị bể trong căn nhà. Sau khi sửa xong, Ada trò chuyện với anh ta và biết được ngày xảy ra mọi chuyện là vào hôm sinh nhật của chủ trang viên, ông Atkin. Anh ta chỉ nhớ ông chủ đã tức giận vì một cái ống nước bị bể và lao vào tìm anh ta. Còn những chuyện xảy ra sau đó thì anh ta quên sạch cả rồi. Nói xong, người thợ sửa ống nước kéo Ada vào thế giới đang giam giữ linh hồn anh ta. Nơi này giống như những đường cống ngầm mà ta thường thấy trên các bộ phim truyền hình Mỹ. Ada dùng chiếc thuyền người thợ sửa ống nước làm để di chuyển xung quanh đường ống. Sau khi đánh bại những con quái vật nằm rải rác bên trong cống nước, thu thập đủ các món đồ để nâng cấp chiếc thuyền, Ada đã thành công gặp được linh hồn người thợ sửa ống nước đang bị giam trong đống chất lỏng bầy nhầy nhớp nháp. Để cứu anh ta, cô bé Ada cần tiêu diệt được con quái vật đang nắm trùm khu này. Con quái vật đó có hình dáng là một đống màu xanh nhớp nháp và có một con mắt rất to, hệt như những con quái vật chúng ta thường thấy trong mấy bộ phim giáo dục giới tính của Nhật. Sau một hồi chiến đấu kịch liệt với quái vật, Ada cuối cùng cũng đã thành công hạ gục nó và giải thoát cho linh hồn người thợ sửa ống nước. Vậy là bây giờ cô bé chỉ còn cần giải cứu thêm một người nữa là có thể tìm được 2 người bạn của mình. Vừa quay trở về trang viên Sunshine, cô bé Ada đã bị một người đàn ông mặc áo choàng đánh bất tỉnh. Nhưng chú chó cứu được lúc trước đã kịp lao ra bảo vệ cô bé, đuổi gã lạ mặt đi. Tuy nhiên, 6 con gấu mèo không biết từ đâu chui ra đã cướp mất chiếc túi chứa linh hồn của những người trong biệt thự. Từ giờ, ta sẽ hóa thân vào chú chó đồng hành của Ada để mang chiếc túi chứa linh hồn quay về. Chú chó nhận ra 6 con gấu mèo đấy là con của một con gấu mèo lớn trú trong căn biệt thự nên đã đến nói chuyện với nó. Gấu mèo mẹ bảo nó sẽ nhắc các con mang trả món đồ đó cho chú chó với điều kiện chú chó phải lùa được 6 đứa con của nó về tổ. Sau khi xong việc, gấu mèo mẹ đã trả lại chiếc túi cho chú chó như đã thỏa thuận từ trước. Cuộc truy đuổi đến hừng đông. Lúc Ada tỉnh lại thì chú chó cũng đã mang chiếc túi quay về. Cả hai đến căn phòng trò chơi bên trong trang viên. Sau khi ghép khối gỗ đồ chơi bên trong căn phòng thành chữ Billy, Ada đã thành công triệu hồi linh hồn cậu bé. Lúc này ta biết được rằng Billy chính là con trai của chủ trang viên, cũng là hồn ma đầu tiên trò chuyện và hướng dẫn Ada cách cứu những linh hồn khác. Khi Ada trò chuyện với Billy, cô bé nhận ra cậu bé không giống như những linh hồn cô vừa gặp vì cậu có thể nhận thức được về cái chết của mình. Billy giả mạo bị Ada vạch trần thì lập tức biến thành một con quái vật đáng sợ với hàm răng nhọn hoắt như răng cưa
và 3 cái sừng trên đầu. Nó nói rằng mình là kẻ truyền tin, và với sức mạnh của Ada cùng những quả cầu linh hồn mà cô bé tìm được khi giải cứu linh hồn những người bị giam trong trang viên, nó có thể bắt đầu nghi lễ hiến tế. Con quỷ mang Ada và giỏ đựng các quả cầu linh hồn đến bàn tế lễ của một giáo phái bí ẩn nằm trong trang viên. Lúc này, ta sẽ thấy rất nhiều giáo dân đang vây quanh đài tế để chuẩn bị cho nghi thức của chúng. 4 người bí ẩn mặc áo choàng đi đến bên cạnh Ada, và khi họ cởi mũ xuống, ta thấy được 4 người này chính là bà thầy bói Chumana, ông chủ cũ của Atkin, và 2 người bạn của Ada là Betty và Wendy. Thì ra Betty và Wendy cũng là tín đồ của giáo phái bí ẩn, và họ đã dụ dỗ Ada đến đây vì cần sức mạnh của cô bé nhằm thức tỉnh một thứ gì đó. Trong lúc Ada còn sững sờ vì mình chơi với bạn hết mình mà bị bạn chơi lại một quả hết hồn, cô bé đã bị 4 kẻ đó tống vào một thế giới khác để làm mồi cho một con quái vật hấu đói. Con quái vật đó có miệng hệt như một con cá mút đá, và những người của giáo phái đang đưa một nguồn sức mạnh nào đó vào làm thức ăn cho nó. Ada nhận ra rằng nếu muốn thoát khỏi nơi này, cô bé cần phải cắt nguồn thức ăn của con quái vật bằng cách đánh bại những giáo dân xung quanh. Sau khi thành công, Ada được đưa trở lại thế giới của mình. Nhưng lúc này khung cảnh đã trở nên hoang tàn. Các tín đồ nằm chết la liệt xung quanh, và căn hầm bí mật thì đang rung chuyển dữ dội. Ada tìm thấy 3 bức tượng kỳ lạ, dường như chúng ẩn chứa một cơ quan bí ẩn nào đó có thể giúp cô bé thoát khỏi nơi đây. Ada tìm được 3 viên đá tương ứng với 3 nguyên tố trên bức tượng tự sát của các tín đồ, khởi động được cơ quan bí mật. Con mắt ở giữa cơ quan từ từ nâng lên và đưa cô bé ra khỏi căn hầm bí mật, trở về với trang viên Sunshine. Vừa lên đến mặt đất, Ada đã bị mụ thầy bói Chumana và ông chủ cũ của Atkin chặn lại. Hóa ra, thứ chúng muốn hồi sinh chính là Atkin đã chết, nhưng không phải dưới hình dạng con người mà là một con quái vật. Lúc này, ta biết được người đàn ông bí ẩn tấn công Ada chính là Atkin. Ông ta bây giờ không còn là vị MC già được mọi người yêu thích mà đã trở thành một con quái vật với tứ chi như một con nhện, và cái đầu thì y hệt đầu lâu. Con quái vật càng lúc càng to dần lên. Nó phá hủy toàn bộ trang viên và đuổi theo tấn công Ada một cách điên cuồng. Dưới sự truy đuổi của con quái vật, Ada đã ôm theo chú chó của mình, leo lên chiếc xe đạp nhỏ và bỏ chạy. Chumana và gã chủ cũ cũng đuổi theo vì chúng cần sức mạnh của Ada để làm thức ăn cho con quái vật Atkin. Bị nhóm người Chumana chặn ở phía trước và Atkin đuổi theo phía sau. Ada không còn cách nào khác ngoài việc lợi dụng thứ đạn mà chúng bắn ra để tấn công Atkin. Mãi đến khi trời gần sáng, Atkin mới bị hạ gục. Mụ thầy bói và gã chủ cũ thấy chuyện chẳng lành nên đã bỏ chạy đến hồ Big Bear. Con quái vật Atkin thì biến hình trở về ông già MC cũ thân thiện như xưa, nằm bất tỉnh trên đường. Khi tỉnh lại, Atkin nói rằng ông ta đã dùng những thứ quý giá nhất là con trai của mình để đổi lấy danh vọng và địa vị. Chính quyền lực đã biến ông ta trở thành một người mù quáng. Chính sự tham lam đó đã biến Atkin từ một người đàn ông hiền lành thành con quái vật. Nhờ có Ada, ông ta cuối cùng cũng được giải thoát. Atkin trút hơi thở cuối cùng và nhờ cô bé hãy nhắn lại với con trai rằng mình xin lỗi cậu bé rất nhiều. 3 năm sau, cô bé Ada lúc này đã trở thành một thiếu nữ. Trong lúc đang lên mạng tìm tin tức về trại hè Sunshine, cô bé đã chạm mặt Billy, đứa con trai vẫn còn sống của Atkin, cũng là người duy nhất thoát khỏi vụ thảm sát tại trang viên Sunshine. Và câu chuyện trong tựa game Sunshine Manor cũng khép lại tại đây. Cảm nghĩ về Sunshine Manor. Có thể thấy, dù được nhà phát hành giới thiệu là tiền truyện của phần game Camp Sunshine, nhưng cốt truyện trong Sunshine Manor lại không có mối liên hệ nào mật thiết với tựa game có cùng nhà sản xuất. Mối liên hệ duy nhất ta biết chính là sau khi mụ thầy bói Chumana chạy thoát, bà ta đã đến nhà của Jacob, một nhân vật trong Camp Sunshine, để làm người giúp việc và bó bùa vào con trai Isaac của anh ta. Cách kể chuyện trong Sunshine Manor cũng không rõ ràng như Camp Sunshine. Trong phần game này, nhà sản xuất đã chú trọng đến trải nghiệm của người chơi về gameplay và đồ họa hơn là cốt truyện. Nên theo Mọt thì cốt truyện vẫn còn rất mù mờ. Những mối quan hệ trong trò chơi và mục đích của Chumana cũng không được nhà phát hành làm rõ. Ta chỉ biết rằng Atkin vì ham mê quyền lực nên đã chấp nhận bán linh hồn cho quỷ dữ, sau đó tàn sát cả trang viên. Nhưng người con trai Billy may mắn sống sót. Nhiều năm sau, cô bé Ada đến và giải thoát cho Atkin. Quá khứ và động cơ gây án của Atkin hay âm mưu của Chumana lẫn ông chủ của Atkin vốn nên được khai thác lại bị nhà phát hành bỏ ngỏ. Vậy nên, sau khi trải nghiệm xong,
thì thú thật là Mọt cảm thấy vẫn không được thỏa mãn cho lắm. Tuy không đánh giá cao về mặt cốt truyện, nhưng Mọt lại khá ấn tượng về mảng đồ họa cũng như cơ chế trong trò chơi. Nhà phát hành đã thành công thổi hồn của những năm 1890 vào một tựa game 8-bit thời hiện đại. Mỗi bản đồ khác nhau, người chơi sẽ phải đối diện với những con boss với các cơ chế khác nhau, làm tăng tính thú vị của trò chơi. Đồng thời, yếu tố kinh dị trong trò chơi cũng được giảm đáng kể, nên các anh em dù sợ game kinh dị cũng có thể trải nghiệm Sunshine Manor một cách trọn vẹn. Lối chơi của Sunshine Manor khá đơn giản. Những gì bạn cần làm trong trò chơi chỉ là đối thoại với NPC, tìm kiếm đồ vật được yêu cầu, đánh trùm và hết. Nếu bạn đang tìm kiếm một trò chơi giải trí không mệt não, chỉ đơn giản là trải nghiệm cơ chế game, thì Sunshine Manor có lẽ sẽ là trò chơi thích hợp dành cho bạn. Qua Sunshine Manor, nhà phát hành muốn gửi gắm thông điệp về sự quan tâm của gia đình dành cho những đứa trẻ. Hình ảnh Aiken chỉ chăm chăm vào tiền tài và danh vọng để rồi biến thành một con quái vật, là ẩn dụ cho những bậc làm cha làm mẹ chỉ biết kiếm tiền mà không mảy may quan tâm đến con của mình, để rồi họ thành công bên ngoài xã hội nhưng lại bị chính sự thành công đó biến thành một con quái vật sát hại người nhà của chính mình. Và đó là những gì Mọt cảm nhận về tựa game Sunshine Manor. Các anh em cảm thấy như thế nào về tựa game này? Hãy để lại bình luận bên dưới cho Mọt biết nha. Nhớ like, bật chuông thông báo, cũng như hẹn gặp anh em vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần với các video khác của nhà Mọt nha. Game đang cảm nghiệm